đêm nữa đã qua đi, một ngày mới lại bắt đầu. Vẫn là một đêm ngủ ngon giấc. Tôi thức dậy, mở cửa bước ra ngoài. Chạy bong bon trên cây cầu mà chúng tôi đã xây dựng. Thanh niên kia thì cưỡi đầy bàn bay lượn tự do đi theo tôi. Tôi chạy dọc cây cầu, phá bỏ cái cầu hang thừa. Chạy đến đầu bên kia của cầu, chủ yếu là để mang Harry của tôi trở về. Dừng lại phía trước nhà, đem cái lan can lắp nốt phần bao quanh gốc cây. Cưỡi Harry đem đến cạnh con voi cổ đại cho đứng đấy. Đi đến góc cầu, đứng nhìn xuống gọi con Weasel đang ba cạnh thuyền theo tôi đi lên. Định nhảy hẳn lên Weasel nhưng không tới, một chân bị rơi luôn xuống nước. Đang mở đồi bị một con cá hổ piranha tấn công. Quay lại không hiểu sao nó bị lật lọng chìm tự do xuống nước. Quái lạ, chắc là nó bị đuối nước rồi. Đi vào trong thuyền, định cầm lái nhưng thuyền không còn nhiên liệu. Đi xe máy phát điện để lấy một bình xăng, đem bình xăng đó chạy ra lò nướng bật lên. Bỏ thịt sống ở trong người qua lò để nướng chín. Tụi Weasel bay lên tiếp tục đi xây dựng. Vẫn còn một bên tường chưa được xây. Bây giờ thì đi xây nốt luôn cho xong. Lắp đặt trước tường chân kéo ra. Phá bỏ cái phần sàn thường bị dư, đói bụng leo lên Weasel lái ra thuyền. Nhảy xuống đến lò để lấy mớ thịt đã được nướng chín. Leo lên nóc với ý định là nhảy phát lên lưng Weasel. Kết quả là đời không như mơ. Đành thứ sáu gọi nó đi theo tôi, leo lên cưỡi nó đến sàn chân tiếp tục công việc. Cũng vẫn chỉ lặp đi lặp lại công việc cũ. Đang làm thì nghe tiếng đại bàng lao đến vượt qua mặt tôi, nhưng chỉ thấy mỗi con đại bàng và không có người cầm lái. Thanh niên kia thì lại đang bơi dưới nước với 6 gọi con đại bàng. Được một lúc tôi để thanh niên kia xây dựng tiếp, tôi thì chạy trở vào trong. Đi xuyên qua bầy hú của tôi, tiến thẳng đến thì có cả bầy chó sói đang ở đấy. Quay qua quay lại thì tôi chọn đại con sói trắng sọc đen cưỡi đi. Đi đến chân cầu thấy cả bầy sói con đang đứng xếp hàng ở đó. Đa số trông giống y chang thằng cha khá lợn của chúng nó. Tôi cưỡi sói đi tiếp băng qua cây cầu, chạy đến hướng nhà của tôi. Cây trái cũng đã lớn lên tươi tốt hẳn. Đang làm biếng không muốn làm việc, đứng một bên nhìn thanh niên kia đằng sau cưỡi Weasel đi xây dựng. Để thanh niên làm việc, tôi chạy lên quanh vào chơi. Rồi lại quay lại cưỡi đe bàn đi lắp vách đá cho phần đầu phía trên của tường. Và phần cuối cùng là phần phía dưới của cầu hang chưa được xử lý. Trước mắt là kéo dài trụ cột lên phía trên đã. Cũng tiếp tục nối trụ lên chạm sàn dốc cầu hang. Tạm thời để như vậy chứ chưa có cách xử lý thích hợp. Sau này có ý tưởng sẽ xây dựng lại sau. Quay trở vào trong thì bầy sói nhỏ khi nãy cũng đã gần lớn. Bay lượn một vòng để nhìn ngắm lại thành quả. Có nơi hơi thưa, trồng trụ kéo lên để bù vào khoảng trống. Lái thuyền cặp lại vào bên trong bờ. Đứng ở dưới đất nhìn lại cái tường bao này một lần nữa. Thanh niên thì vào buồng lái thuyền để cách xa bờ ra một chút thì phải. Thấy bỏ giữa đường, tôi cũng bước lên cầm lái để lui thuyền lại vào trong. Sau đó ra mạn thuyền đến bảng điều khiển, nhập mã để mở cửa lớn ra. Rồi tiến lên phía trước ngồi xuống ghế để chờ thanh niên. Thanh niên kia thì cầm lái chiếc thuyền gỗ đã cũ kỹ đi qua cổng lớn trở vào trong. Thanh niên trổ tài tay lấy lụa, đánh lái thuyền lộn xạ cả lên. Còn quẹo vào mặt tôi một cái rõ đau. Với cái trình độ này tôi cho hẳn thanh niên kia 10 điểm về chỗ quỳ gối. Việc ở nhà cũng đã tương đối ổn.
gọi Whistle đi theo. Tôi leo lên trên lưng nó, phá bỏ những cái vách tường hừa không biết ai đã xây dựng từ lúc nào, chuẩn bị đi dạo chơi xa. Để có cảm giác an toàn, tôi luôn có chiến kê đứng bên cạnh. Cầm lái Whistle đi về nhà tôi, đạp xuống và cưỡi Harry leo lên sàn vai của Whistle, bay ngược trở vào trong, đi lên đồi thanh niên kia vẫn còn đang mải mê chăm sóc đàn chó mới lớn của mình. Mấy con chó trong khoái chí thấy rõ. Thanh niên kia thì cũng chọn một con để cưỡi đi, leo lên Whistle thấy Harry đang đứng ở vách núi nhìn sang, gọi nó tiếng, rồi cưỡi nó đi leo lên lại Whistle. Cầm lái Whistle bay lên vào trong, đứng xuống đất. Thanh niên kia cưỡi sói dẫn hai con chó chạy lanh quanh. Chạy đã thì cũng vòng về và leo lên Whistle, cầm lái chắc chắn, cất cánh bay lên cao. Bay hướng hẳn vào trong cánh rừng. Thanh niên bên kia ngồi trên lưng sói bước tới bước lui, bay hẳn một mạch hướng hẳn đến rừng thông. Hình như mỗi lần giải lao tôi đều đi đến rừng thông thì phải. Thấy đằng xa có một con tinh tinh đang đi bộ phía trước. Thanh niên kia cũng cưỡi sói phi hẳn luôn xuống đất. Tôi cũng bay xuống gần mặt đất rồi dừng lại. Mở Whistle lấy đồ xây dựng ra để cải tạo một chút. Đáng nói hay thì thấy lại con bờ tê đã lạc từ lâu ở cánh rừng này. Để thanh niên kia xử lý, tôi lắp một cái sàn nhô ra, rồi lắp vách sắt kéo dài xuống đất. Phía dưới thì tôi đặt những cái khung cổng trời ra, làm hai hàng như vậy. Gọi Whistle đi theo để hạ độ cao cho tôi có thể leo lên cưỡi. Lên trên cao tôi nhảy hẳn xuống. Chạy ra xa một chút để cưỡi lại Whistle. Đi xuống thì lắp nó thêm vài cái khung cổng ra. Vậy chắc là được rồi. Cầm lái bay ra một chút rồi đáp lại. Để thanh niên kia sắp xếp lại thú. Đứng đợi một hồi, thanh niên kia bay đi đâu mất. Tôi phải tự mình đi xuống để cưỡi bờ tê lên, nhưng quá nặng nó không đèo tôi lên nổi. Gọi nó đi vào bên trong một chút. Tôi xả bỏ hết toàn bộ đồ xuống đất để lên lưng cưỡi nó lên đứng yên phận trên nóc. Leo trở xuống túi đồ để nhặt lại đồ. Quay trở lên thì thanh niên kia đã đứng chờ sẵn trên lưng rồi. Bay xuyên qua sương mù để đi tìm lại con tinh tinh khi nãy. Bay đi tìm mãi thì mới thấy được bóng dáng của một con tinh tinh. Chậm rãi cẩn thận bay đến, sử dụng cái phần xây dựng khi nãy để khóa nó vào bên trong. Để an toàn tôi cưỡi Harry xuống đất, cạp chút trái cây, lấy trái tím đem bỏ vào trong quần. Khom lưng bộ vào trong đút trái cây cho con khỉ đột ăn. Cho ăn một lần là được tăng phần trăm hàng hóa lên. Tôi lùi ra sau để đứng đợi cho nó đói bụng. Một hồi lâu tôi bò vô để kiểm tra thì nó vẫn còn no lắm. Thấy tiến độ như này thì có vẻ hơi lâu rồi đó. Đang đứng mải mê nhìn nó chờ đợi thì vô tình cản chân nó, làm nó tức giận, nó đánh tôi. Tôi nhanh chóng chạy ra khỏi đấy. Có vẻ nó đã rất tức giận và không thể đút nó ăn tiếp. Tôi đi vòng ra thì một con zombie nhỏ rượt theo tôi. Tôi cầm sầu gân bắn nó phát thì lập tức con Whistle hoảng mà đậu luôn xuống đất. Leo lên trên cầm lái để nhốt con khỉ đột lại lần nữa. Con khỉ thì cứ bám theo dưới chân, nhưng có vẻ là nó rất tức giận không thể bình tĩnh lại được rồi. Thôi bỏ đi, bay đi để tìm con khác vậy. Lấy một số bộ phận đi ra định cải tạo lại bẫy. Đang mải mê suy nghĩ thì nghe thấy tiếng động bên cạnh. Quay lại thì tự nhiên có hai con tinh tinh lao vào đập nhau cơm bát ầm ầm. Một con dương nhỏ cũng bị bà lây. Bị cắn đau quá mà con tinh tinh bỏ chạy. Con chim nhỏ đó cũng đuổi theo. Con còn lại thì cứ quay tròn trong cái lồng cổng của Whistle. Quá chán với cái lũ này. Cưỡi Whistle bay đi thả nó ra. Gọi Harry đi đến leo lên lưng Whistle rồi bay đi.
bay ra chỗ khoáng bên ngoài. Thấy một con khỉ đột khác đang đi ở đấy, có vẻ bình tĩnh hơn hai con trước. Bay đến khóa nhốt nó lại. Leo xuống thì Weasel cũng đáp xuống, nhưng có vẻ không ảnh hưởng lắm. Tôi len lén bò vào trong, nhẹ nhàng đến và đút nó ăn. Đút xong liền lui liền ra sau. Lần này có vẻ thuận lợi, dường như nó không hề nhận ra là mình bị nhốt. Lấy cái vết sắt đặt ra chặn phần hấp lại cho chắc chắn. Vòng qua hướng sau lưng nó rồi nó đến soi một chút, rồi chỉ việc đợi nó đói bụng. Nó đi chán thì nó lại ngồi xuống moi móc lụm nhặt trái cây dại. Thấy nó hơi hoảng tìm đường trở ra, tôi cũng nhớ có bộ đồ cỏ trong người, cũng khoác đồ lên. Nó cũng đói bụng một lần nữa, đút cho nó ăn. Thanh thuần hóa cũng tăng thêm một đoạn. Tiếp tục chờ đợi mòn mỏi thì cuối cùng cũng đã thuần hóa được nó. Bước đến leo lên cưỡi, tôi ngồi hẳn trên cổ nó ạ. Nó đèo tôi đi lanh quanh, nhìn cũng khá hài hước. Thanh niên kia thì cũng cưỡi sói chạy về, móc đâu ra một con thú trộm đồ vứt ra. Bước tới bước lui không biết đã làm gì mà con khỉ hẳn tay ném tôi đi. Thanh niên kia thì cũng đã hứng thú leo lên cưỡi khỉ đột. Nghịch ngợm gì đó thì bị con khỉ ném ra. Thanh niên kia leo lên lại thì bị con khỉ đột ném một phát bay cao hơn, xa hơn và bay đi đầu hai luôn ạ. Sẵn có cái giường, leo lên Weasel đặt cái giường ra. Thanh niên kia thì cũng bò từ cái giường đứng dậy. Rõ ràng là thanh niên kia đã chết đi sống lại nhiều lần. Có lẽ đây là cơ chế của thế giới này. Ngay cả tôi và anh ta đều có một con chip gắn sâu vào trong tay. Sắp xếp lại hú lên Weasel. Tôi bay đi một đoạn rồi ngừng lại đón anh thanh niên. Toàn bộ đã lên yên, cắt cánh bay thẳng hướng lên bầu trời, tránh việc rơi vào tầm nhắm của mèo lớn. Mỗi lần đến đây như một thói quen, tôi sẽ quay lại quê hương để kiểm tra tình hình một chút, có khi lại có thêm một chút bất ngờ. Khu vực trước mặt chính xác là nơi tôi bắt đầu, tấp vào căn nhà gỗ đầu tiên của tôi. Cái khu bãi đất bên cạnh giờ đã trống trơn không còn một cây gỗ, cây cối ở khu vực này cũng khá là hư hớt rồi. Bay dọc theo hòn đảo một chút, quay lại góc xanh thì thấy một chiếc thuyền nhỏ cập bờ ở góc. Trên thuyền chỉ toàn là đô đô các màu xanh đỏ đủ kiểu. Tôi nghĩ là chủ nhân của số này chắc chắn là một cô gái. Không thể nào có một thằng được rồi là có thể ôm cả đống này chạy long nhong trên bãi biển được. Chuyện đó là một chuyện không thể chấp nhận nổi. Đang đứng soi mói thì lỡ tay đấm trúng con đô đô màu hồng, nhưng lại bị con màu đỏ bên cạnh đuổi theo dí cắn tôi. Tôi sợ bầy hú của tôi phản công cắn chết hết bọn chúng, nhanh trí ra lệnh cho tất cả hú im lặng. Tôi chỉ biết chạy trốn nó, chạy một hồi nó cũng không đuổi theo nữa. Đói bụng ăn tạm một chút trái cây vì không còn đồ ăn. Thanh niên kia thì từ đâu lôi về một con bờ te nữa. Tôi không nhớ là tôi bị lạc nhiều bờ te đến vậy. Đang đứng chơi một chút, leo lên yên Weasel để cưỡi con khỉ đột xuống, thì thấy có một sinh vật đang bế một sinh vật và đang cưỡi trên một sinh vật chạy đến. Tôi đang gửi dòng tin nhắn báo cho đồng đội, rồi cố tình để lại lời nhắn để kiểm tra xem cô ấy có thể hiểu hay không. Tôi cũng nhận được câu trả lời ngay lập tức. Mừng rỡ tôi cũng giao tiếp với cô ấy. Đang gặp cặp không khí thì thanh niên kia cưỡi sói mò đến, cũng bị cạp cho mấy phát luôn. Kế tiếp tôi cũng hỏi tại sao lại bắt nhiều thức ăn dự trữ đến vậy. Có lẽ cô ấy không hiểu câu hỏi của tôi. Cô ta chạy vào bế con đô đô đi ngang thanh niên kia, hình như có qua trúng người con sói. Có MT thanh niên kia dẫn về chưa nghe được hiệu lệnh của tôi lúc trước, nó tấn công làm chết một con đô đô màu đỏ của cô ấy. Tôi cũng rủ cô ấy đi theo gia nhập cùng bọn tôi. Đi đến tôi mời cô ta vào bộ lạc. Hầu như ai cũng lạ lẫm ở thế giới này, không hiểu được tầm quan trọng của việc vào bộ lạc. Cô ấy cứ đứng kênh kênh nhìn tôi. Cũng đã vào được, cầm đô đô đỏ tiếc hương một chút. Trong lúc đó cô ấy lại quen miệng gọi tất cả hú, thế là đã có một sự hỗn loạn nhẹ ở đây. Tất cả hú đều đi theo hướng về cô ấy. Tôi bảo là nếu vô tình gọi tất cả ở nhà thì sẽ có một sự hỗn loạn không hề nhẹ đấy. Tôi gọi tất cả hú trở về và ra lệnh cho chúng nó đứng im. Thanh niên kia bế con đô đô đi ném đến trước mặt tôi. Thấy nó có tên là Fox, tôi cầm ném luôn nó ra biển. Sau đó chúng tôi lần lượt đem chất hú trở lên yên của Weasel. Quá trời là thức ăn dự trữ, đem hết tất cả lên yên. Tôi cầm cái xác của con đô đô đỏ đem lên trả lại cho chính chủ. Tự nhiên bị ăn đòn một cái, vô lý. Con chó sói này thì có một bộ lông chân màu xanh lá cây. Kiểm tra thì nó đã có một lần đột biến màu sắc rồi.
Trời cũng trong xanh trở lại, cửa Wizard bay đi, thấy con Parasaur đổ rực. Thì đậu cute thấy hít và đòi bắt nó. Tôi tập hợp mọi người lại, phát ra chia đều cho mỗi người một cây chày. Cầm bola bắt đầu ném nó. Cầm giày ra liên tục giã nó. Cô thanh niên kia thì vẫn còn đứng đấy chưa hiểu chuyện gì. Được một lúc cũng hiểu và cầm chày chạy đến. Đánh được một chút thì con Parasaur cũng đã thoát khỏi bola và chạy lao đi như bay. Cả đám này cầm chày rượt theo nó, chắc nó cũng hoảng lắm. Nó chạy bơi qua bơi lại rồi chúng tôi bị con cá hổ tấn công. Tôi rút nỏ ra bắn hạ nó. Rồi tiếp tục cầm bola chạy rượt theo Parasaur. Chạy đến gần tôi cầm cục đá đấm nó cho nó chạy lên bờ thì bị một cái bola khác ném tới. Thôi thì cũng rút chày ra đập nó. Đập được một chút nó lại chạy tiếp. Ăn chút trái cây chống đói rồi chạy đi rượt tiếp. Nó lại bị trói và lại bị đập tập thể. Đập hoài cũng đến giới hạn, nó ngã lăn ra đất. Trong lúc chờ đợi thấy một con Dodo màu khá đẹp, định hình hóa thì thanh niên kia bắn cho phát đi luôn, rồi cầm nó lên quay quay nữa chứ. Thấy cô bé đậu này đang cầm cung tên nhẹ nhẹ, tôi lấy cung và tên đang có sẵn trong người ra cho con ấy luôn. Thấy một con Parasaur máy bên kia xong, cầm bola đi qua đến. Nghĩ ra trò vui, tôi chế 3 cây ná và đi chặt một chút đá để làm đạn, đem chia cho mọi người. Thì nghe có tiếng bắn ná làm nó hoảng sợ. Nhanh chóng cầm bola đuổi theo trói nó. Trói được thì lấy ná ra bắn xỉu nó. Định hình hóa thì thanh niên kia lao đến chặt dẹp sạch sẽ luôn. Sẵn có ná trong tay bắn vào đầu anh ta một phát thì anh thanh niên chạy mất. Đi trở về thấy con Dodo màu tím, móc súng ra định bắn nó thì bị nhầm lẫn một chút. Anh thanh niên ngã lăn ra đất mà ngủ, còn bị ăn thêm viên đá từ ná cao su nữa chứ. Cầm súng bắn lại con Dodo thì nó đã không chịu được sát thương của đạn gây mê. Đang đợi thanh niên kia tỉnh thì tôi lại bị bắn một phát, chạy đi chỗ khác, cũng đứng chế một cái yên cho con Parasaur. Cô bé có vẻ thích thú và cưỡi Parasaur chạy đi, đem tất cả lên lưng Whistle, cắt cánh lên cùng vứt bỏ một số đồ gây nặng cho Whistle. Kiểm tra tổng quát số lượng, gì mà nhoi nhúc hay sợ thiệt chứ. Whistle cũng ráng mà cố gắng nhen. Bay trên cao đâm thẳng hướng về nhà. Bay mãi thì cũng đến được nhà rồi. Leo đến chuồng Dodo, hình như bị hở nên cứ bị thoát ra ngoài suốt. Lắp lan can chỗ nghi ngờ thì nghe một tiếng huýt sáo thanh thoát. Một sự ồn ào âm bước đến. Tất cả hú chạy đến soi mói xem ai đã gọi chúng nó. Cả bầy hú đứng dòm ngó về một gương mặt lạ. Thanh niên kia thì vẫn bình tĩnh như không có chuyện gì, vẫn đem Dodo ôm bước vào trong chuồng. Bầy hú thì hóng chuyện, ngó theo mọi chuyển động trước mặt. Bay lên trên cao nhìn xuống thì ôi thôi, toàn bộ hú đã tập trung ở một chỗ. Chạy đến một con bạo chúa, đưa toàn bộ bạo chúa vào một nhóm. Tôi gọi toàn bộ nhóm bạo chúa đi đến một vị trí chỉ định. Cả bầy liền chạy đến nơi tôi chỉ. Kế tiếp đi dọn dẹp tiếp từng nhóm nhỏ, thiệt là mệt mỏi mà. Lưới hay mãi thì cũng đã dọn xong. Bầy Dodo thì đã đông gấp đôi và đã ồn ào thêm gấp bội. Thanh niên kia đã sắp xếp bầy sói về đứng ngay ngắn trước cửa nhà. Tôi đi đâu nó cũng dòm theo đó. Vào trong chuồng Dodo, có vẻ con đậu khá thích ở đây. Đặt hẳn cái giường ở đó rồi leo xuống nằm, bó tay. Thanh niên kia thì cũng đi đến để xem náo nhiệt. Rồi sau đó ai cũng về nhà nấy. Đi theo đến nhà thanh niên kia, mở cửa sổ ngó nghiêng vào trong không thấy ai. Đi vòng qua cửa sổ sau nhà để ngó, thanh niên kia nghe tiếng động liền bật dậy chạy ra đóng cửa. Thấy không được chào đón, tôi cầm shotgun ra hù dọa anh ta. Anh thanh niên đặt cái tủ ra chặn lại. Ông Minh đấy, chơi chán tôi cũng trở về. Ai cũng nghỉ ngơi hết rồi. Còn mình tôi cười tiểu thư Harry lang thang ra đồi ký ức. Cũng phải cho nó biết mặt mẹ nó chứ. Đứng ở trên đồi cao nhìn xuống thì thấy còn lẻ loi một con cá hàm sắt.
nhảy luôn xuống, bung dù, gọi nó đến, cưỡi nó đi tiến vào bên trong cổng lớn. Mở cửa tiến vào trong. Tôi quay lại để đóng cửa cho an toàn rồi bơi đi tiếp. Cho nó bơi tự do, rồi lại chạy bộ trở lên đồi, gọi Harry theo tôi đi về. Đi bong bon trên cây cầu trở về căn nhà yên tĩnh của tôi, mở cửa bước vào trong. Leo lên giường, đánh một giấc ngon lành. Một ngày nữa lại kết thúc. Chúc ngủ ngon.